Dạ, em Xuân bất động sản Cần Duộc mến chào quý anh chị nha. Hôm nay em giới thiệu cho anh chị một căn nhà cấp 4 ha, nằm ở Tân Kim, Cần Duộc, Long An. Cái nhà mình đó thì được thiết kế theo phong cách rất là sáng tạo, rất là hiện đại. Chị có nhìn sơ rất là đẹp ha. Diện tích cũng khá là ok nha, ngang 5,5, dài tận tới 15 lận. Cái sân trước cũng khá là rộng, anh chị có thể đậu xe một cặp cây đi rất là tốt. Cái đường mình khá là rất là thuận lợi nha. Hướng này nè, anh chị đi thẳng là 100 mét thôi là tới quốc lộ 50, gần ngã ba Tám Chẽo, gần khu công nghiệp Kizuna, cho nên là rất là thuận tiện cho việc đi chợ hay đi làm anh chị ha. Rồi cái thiết kế nhà mình là cái phòng khách rất là sáng tạo, bên gia chủ tặng cho mình cái sofa anh chị ha. Cái điều đặc biệt ở đây á là cái căn bếp thì bên bên gia chủ để căn bếp phía trên luôn cho chị nội trợ mình, nó vừa có thể nấu ăn vừa có thể canh nhà thì rất là tốt ha. Cái giá cũng cũng khá là ok 1,690 tỷ, giá này giá thể thương lượng được cho quý anh chị ha. Rồi em xung mời cả nhà mình cùng vào trong để xem thử cái nhà mình hơn ha. Giờ em chào cả nhà mình ạ.